车站到了，感谢您选乘本次列车，期待与您再次相逢。Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su Đó Đây. Tiếp tục hành trình khám phá Trung Quốc. Hôm nay mời bạn cùng mình đến tham quan thành phố Đôn Hoàng, tỉnh Cam Túc nhé. Vào thời cổ đại, Đôn Hoàng là một trung tâm vận tải, trạm dừng chân quan trọng trên con đường tơ lụa nối liền Đông và Tây, đồng thời cũng là nơi giao thoa giữa nền văn minh Trung Hoa và nền văn minh phương Tây. Văn hóa Đôn Hoàng tồn tại gần 2.000 năm. Thành phố này đúng nghĩa là kho tàng văn hóa, kiến trúc, mỹ thuật, âm nhạc, vũ đạo, đặc biệt là tín ngưỡng Phật giáo. Đến nay, từ khóa văn hóa Đôn Hoàng vẫn là một trong những khái niệm mang lại cảm giác tò mò bởi sự kỳ bí, lôi cuốn của nó. Hãy cùng mình đến tham quan thành phố Đôn Hoàng để biết được vì sao nó được mệnh danh là bảo vật quốc gia, viên ngọc sáng vùi trong cát. Cùng nhau tìm hiểu lịch sử phát triển và quá trình hình thành một nền văn hóa tồn tại 2.000 năm này nhé. Thành phố Đôn Hoàng, một thành phố cấp huyện do thành phố Tửu Tuyền quản lý, thuộc thẩm quyền của tỉnh Cam Túc, Trung Quốc. Trong quá khứ, thành phố này từng được biết đến với tên gọi là Sa Châu. Đôn Hoàng nằm ở tây bắc tỉnh Cam Túc, phía đông giáp với Tân Cương. Các di tích khai quật đã xác định được rằng Đôn Hoàng có dấu hiệu sinh sống từ thời cổ đại, cách đây khoảng 4.000 năm. Vào thời Xuân Thu, Đôn Hoàng có tên gọi khác là Hoa Châu. Vào thời nhà Tần và thời nhà Hán, người Hung Nô thống trị sa mạc ở phía Bắc đã nổi lên nắm quyền. Đến thời trị vì của vua Hán Vũ Đế, nhà Tây Hán, các vùng phía Tây được bình định. Hán Vũ Đế chủ trương mở ra con đường tơ lụa, thúc đẩy giao lưu, vận chuyển trao đổi hàng hóa giữa Đông và Tây Trung Quốc. Vào năm 111 trước công nguyên, Hán Vũ Đế đã thành lập huyện Đôn Hoàng làm tiền đồn biên giới để phòng thủ chống lại Hung Nô. Từ khi Hán Vũ Đế mở ra con đường tơ lụa, Đôn Hoàng với tư cách là một thị trấn quan trọng ở biên giới phía Tây đã trở thành một trung tâm giao thông kết nối giữa đồng bằng trung tâm với các khu vực phía Tây Trung Quốc. Đôn Hoàng trở thành một trung tâm thương mại dọc theo con đường tơ lụa và là nơi giao thoa của nhiều nhóm dân tộc và nhiều nền văn hóa khác nhau. Trong số đó, nền văn minh Trung Quốc và phương Tây, bao gồm cả văn hóa và nghệ thuật Phật giáo, đã gặp gỡ và tiếp thu, học hỏi, sàng lọc lẫn nhau. Đây cũng là gốc rễ hình thành và phát triển của văn hóa Đôn Hoàng trong lịch sử. Vào năm thứ 14, đời vua Đường Thái Tông, niên hiệu Trinh Quán, năm 640,
Lý Thế Dân đã dẹp tan mọi chướng ngại trên con đường Đông Tây, mang lại sự thông suốt cho con đường tơ lụa và bắt đầu một giai đoạn thịnh vượng cho Đôn Hoàng. Đây cũng là thời điểm định hình rõ nét một nền văn hóa đặc biệt và có sức ảnh hưởng to lớn trong lịch sử Trung Quốc. Văn hóa Đôn Hoàng là một thế giới thu nhỏ của sự đa dạng trong văn hóa truyền thống Trung Quốc. Đây là kho tàng chứa đựng nhiều di sản được công nhận là di sản văn hóa thế giới. Ở thời điểm hiện tại, Đôn Hoàng vẫn là điểm đến lý tưởng không chỉ riêng du lịch mà còn thu hút các chuyên ngành khảo cổ học, mỹ thuật, kiến trúc, điêu khắc đến tham quan, tìm hiểu di tích văn hóa cổ xưa và đặc biệt là thu hút các tín đồ Phật giáo ở khắp nơi đến để hành hương. Đến cuối năm 2024, dân số thường trú của Đôn Hoàng là hơn 180.000 người. Dù không sở hữu nhiều tòa cao ốc và ánh đèn lộng lẫy, nhưng Đôn Hoàng, một thành phố giữa sa mạc đầy nắng, cát và gió, vẫn có sức thu hút lạ thường và không hề vắng vẻ. Cơ sở vật chất và điều kiện sinh hoạt tại thành phố Đôn Hoàng đều đáp ứng đủ tiêu chuẩn của một thành phố du lịch cấp quốc gia. Hang động Mạc Cao thường được gọi là Vạn Phật Động, nằm trên một vách đá ở chân núi phía đông của núi Minh Sa, cách thành phố Đôn Hoàng khoảng 25 km về phía đông nam. Quần thể hang động này được xây dựng lần đầu tiên vào năm Kiến Nguyên thứ hai của nhà Tiền Tần năm 366. Trải qua nhiều triều đại phong kiến Trung Quốc như Bắc Triều, nhà Tùy, nhà Đường, Ngũ Đại Thập Quốc, Tây Hạ, nhà Nguyên và các triều đại sau này, hang Mạc Cao đã trở thành một quần thể hang động với quy mô khổng lồ, được bàn tay con người điêu khắc và kiến tạo. Quần thể hang động này dài hơn 1.600 m và được chia thành hai khu vực Bắc và Nam. Đến nay đã có 735 hang động đã được khai quật, tổng cộng lên đến 45.000 m2 tranh bích họa được vẽ trên các bức tường bên trong các hang động và 2.415 tác phẩm điêu khắc được tô màu đất sét. Đây là di tích nghệ thuật Phật giáo lớn nhất và phong phú nhất trên thế giới. Nó là thành quả và công sức lâu dài của nhiều thế hệ.
Hang động Mạc Cao Đôn Hoàng là một nghệ thuật ba chiều kết hợp giữa kiến trúc, điêu khắc và tranh tường. Quá trình phát triển của hang Mạc Cao được chia thành 3 thời kỳ. Thời kỳ đầu là thời kỳ phát triển, bao gồm các triều đại như Thập Lục Quốc, Bắc Ngụy, Tây Ngụy và Bắc Chu, kéo dài trong khoảng 180 năm. Thời kỳ giữa là thời kỳ Hoàng Kim, bao gồm cả triều đại nhà Tùy và nhà Đường, kéo dài hơn 300 năm. Thời kỳ sau là thời kỳ suy tàn, bao gồm ngũ đại thập quốc nhà Tống, nhà Tây Hạ, Duy Ngô Nhĩ và nhà Nguyên, kéo dài hơn 460 năm. Công trình nổi bật trong quần thể này là Đại Phật Điện, nằm bên ngoài hang động số 96. Đây là một trong những hang động tiêu biểu và là hang động lớn nhất trong các hang động Đôn Hoàng. Nó được xây dựng vào đầu thời nhà Đường. Kiến trúc bên ngoài là một tòa tháp cao 45 m, có 9 tầng, cấu trúc bằng gỗ. Các bức tượng chính trong các hang động thường là tượng Phật Thích Ca Mâu Ni hoặc Phật Di Lặc, cũng như các bức tượng ngồi thiền của các vị Bồ Tát và các nhà sư Thiền Tông. Phần trên trần và các bức tường xung quanh được phủ bằng các tác phẩm điêu khắc kết hợp với tranh vẽ được tô màu đắt sét với hình ảnh của hàng ngàn vị Phật, các Bồ Tát và các tiên nữ đang bay, khiêu vũ. Nhiều chi tiết tỉ mỉ nhưng không rối mắt. Khi người xem quan sát tổng thể, họ càng muốn đến gần hơn để quan sát rõ từng chi tiết dù là nhỏ nhất. Đặc biệt có hơn 200 nhóm hang động có liên quan đến chủ đề âm nhạc trong các bức tranh tường Đôn Hoàng. Các bức bích họa trong nhóm này hầu như đều có hình ảnh khiêu vũ, hình ảnh phản ánh đời sống xã hội và các phong tục dân gian. Ngoài ra còn có các bản nhạc và các tài liệu âm nhạc, nhạc phổ được tìm thấy trong các hang động, đã chứng minh rằng ngoài kiến trúc, mỹ thuật điêu khắc ra thì vũ đạo và âm nhạc cũng là một phần quan trọng trong sự phát triển của văn hóa Đôn Hoàng. Thời gian đã làm màu sắc các bức tượng điêu khắc và các bức tranh bích họa trên tường bị phai nhạt đi khá nhiều, khiến cho chúng càng trở nên bí ẩn hơn. Những hình ảnh các tiên nữ, các vị Phật và các vị Bồ Tát cùng với họa tiết trang trí dường như được một màn sương mờ bao phủ, thoát ẩn, thoát hiện trên các bức tường.
Khu thắng cảnh núi Minh Sa và Hồ Nguyệt Nha nằm cách thành phố Đông Hoàng, tỉnh Cam Túc 5 km về phía nam, có diện tích gần 77 km vuông. Trong đó khu thắng cảnh cốt lõi là 13 km vuông. Cảnh quan chủ đạo của khu thắng cảnh này là sa mạc kết hợp với những kỳ quan của đồi cát, thung lũng, dòng suối và hồ nước cùng tồn tại. Núi Minh Sa trải dài từ hang động Mạc Cao ở phía đông, kéo dài 40 km từ đông sang tây. Đỉnh chính của núi cao hơn 1.700 m so với mực nước biển. Ngọn núi được tạo thành từ cát mịn với nhiều màu sắc khác nhau. Núi Minh Sa là một dạng địa hình núi thấp và đồi cát. Nhìn từ chân núi Minh Sa, ngọn núi trông giống như một loạt các kim tự tháp Ai Cập cổ đại. Hồ Nguyệt Nha là một con suối trong vắt được bao quanh bởi núi Minh Sa. Suối có hình dạng giống như một vầng trăng khuyết nằm dưới chân núi Minh Sa. Hồ Nguyệt Nha là sản phẩm tự nhiên. Nó được hình thành trong điều kiện cấu trúc địa chất rời rạc. Khoảng hở của địa chất, điều kiện địa hình thấp so với mực nước ngầm, tạo ra một khoảng nước ngầm dâng cao, động lại thành hồ nước. Hồ Nguyệt Nha có diện tích mặt nước là 8.200 m². Đến đây tham quan, du khách có cơ hội trải nghiệm cưỡi lạc đà trên sa mạc trượt cát, lái xe địa hình hay ngồi trực thăng ngắm cảnh từ trên cao. Đứng trên núi Minh Sa nhìn xuống thung lũng và Hồ Nguyệt Nha, cảm nhận từng bước chân trên con đường tơ lụa cổ xưa cùng với cảnh quan sa mạc hùng vĩ. Đêm xuống, tuy giữa sa mạc lạnh lẽo đầy gió nhưng không làm du khách cô đơn, bởi hoạt động du lịch tại Hồ Nguyệt Nha được tổ chức hầu như liên tục. Các buổi biểu diễn âm nhạc hoành tráng và những màn bắn pháo hoa được khoác lên Hồ Nguyệt Nha rực rỡ trong màn đêm, khiến cho nơi đây như một ngôi sao sáng rơi xuống từ trên trời nằm giữa sa mạc bao la. Công viên địa chất quốc gia Nhã Đan ở Đôn Hoàng, Cam Túc với diện tích gần 400 km². Nó chủ yếu là di tích địa chất được hình thành do xói mòn bởi gió.
Địa hình chính trong khu vực danh lam thắng cảnh này là địa hình sa mạc. Nó có hình dạng phong phú và đa dạng. Vẻ đẹp tại khu danh lam thắng cảnh công viên Nhã Đan chủ yếu thể hiện qua 5 đặc điểm: kỳ lạ, nguy hiểm, biệt lập, cổ kính và quyến rũ. Kỳ lạ ám chỉ hình dạng kỳ lạ của địa hình Nhã Đan, bao gồm nhiều rặng núi bị gió xói mòn, tạo thành nhiều hình dáng kỳ lạ khác nhau. Có thể nói, gió chính là nhà nghệ thuật đã kiến tạo nên vẻ đẹp của công viên Nhã Đan. Những tảng đá trên sa mạc khiêu khích trí tưởng tượng của người nhìn. Có thể là hình ảnh một đoàn tàu đang ra khơi, hình ảnh của nhiều loại động vật với nhiều tư thế khác nhau. Tất cả chúng khơi dậy sự mơ mộng vô hạn của mọi người. Nguy hiểm là chỉ đặc điểm của địa hình công viên Nhã Đan. Những gò đất khổng lồ thường cao hàng chục mét, bên dưới là các bề mặt uốn lượn theo hướng gió thổi quanh co. Khi trèo lên đỉnh có thể nghe tiếng gió rít bên tai. Nhìn xuống địa hình bên dưới trông ghê rợn, hung dữ, khiến người ta phải rùng mình. Công viên Nhã Đan ẩn dật như một kẻ lãng du cô đơn, phiêu bạt trên sa mạc đầy cát nắng gió. Xung quanh là những tảng đá mang hình thù kỳ lạ, mà trong đêm tối chúng trở nên ma mị và như có sự sống, lang thang trên đại dương cát bao la. Cổ kính ám chỉ lịch sử lâu dài về sự hình thành địa chất của công viên Nhã Đan và nền văn hóa cổ đại mà nó mang theo. Thành cổ Đôn Hoàng nằm cách thành phố Đôn Hoàng, tỉnh Cam Túc 16 km về phía Tây, là một thành phố cổ hoàn chỉnh được xây dựng theo kiến trúc thời Đường và thời Tống. Đây là điểm tham quan du lịch được gọi là Bảo tàng nghệ thuật kiến trúc cổ đại Tây Bắc Trung Quốc. Nó bao phủ diện tích 150.000 m² và có diện tích xây dựng là 15.000 m². Trong thành có 5 con phố cổ là Đôn Hoàng, Cao Xương, Cám Châu, Biện Lương và Hưng Khánh. Đây là một trong những thành phố cổ quan trọng ở Tây Bắc trong thời nhà Đường và nhà Tống. Thành cổ Đôn Hoàng đã cung cấp bối cảnh cho hơn 100 bộ phim điện ảnh và phim truyền hình Trung Quốc như Quán trọ Long Môn, Thám tử Địch Nhân Kiệt, Thành Cát Tư Hãn và Bản Phong Thần, vân vân. Nơi đây đã trở thành căn cứ quay phim nổi tiếng ở khu vực Tây Bắc Trung Quốc.
Ngoài ra còn có thành cổ con đường tơ lụa. Đây là một công trình hiện đại được xây dựng nhằm phục vụ cho du lịch. Các công trình phụ trợ được xây dựng thêm, chủ yếu là các công trình mô phỏng lại các kỳ quan trên khắp đất nước, như công trình mô phỏng Thái Hòa Điện, Bảo Hòa Điện ở Tử Cấm Thành, Bắc Kinh, các tượng Phật nổi tiếng tại hang động Long Môn Lạc Dương, tượng Phật tại núi Nga Mi. Tất cả các kỳ quan đều hội tụ tại một điểm. Nằm bên cạnh thành cổ con đường tơ lụa còn có công viên triển lãm Quan Điện Đôn Hoàng với diện tích gần 255 km². Công viên Quan Điện Đôn Hoàng lấy chủ đề là ngành công nghiệp năng lượng mới và dựa vào các cụm công nghiệp phát điện sử dụng năng lượng mặt trời, tích hợp với du lịch giáo dục và trưng bày cảnh quan công nghiệp. Nó bao gồm một hội trường triển lãm những tấm kính năng lượng và một nhà máy phát điện năng lượng mặt trời dạng tháp. Những tấm kính hấp thu và phản quang ánh sáng và nhiệt từ mặt trời được sắp xếp theo bố cục hình tròn, mà ở trung tâm vòng tròn là một ngọn tháp hình trụ. Nhìn từ trên cao xuống, toàn bộ công trình như một ma trận quang điện. Nơi đây có khả năng sản xuất hơn 1,6 triệu kW điện phục vụ cho công nghiệp, sinh hoạt tại Đôn Hoàng và các thành phố lân cận. Văn hóa Đôn Hoàng là di sản lịch sử sâu sắc, cùng với hàm ý văn hóa phong phú của nó đã làm cho nó trở thành một tài liệu lịch sử quan trọng để khám phá văn hóa và nghệ thuật của các nhóm dân tộc khác nhau. Thành phố Đôn Hoàng là viên ngọc sáng giữa sa mạc, một cột mốc quan trọng trên dòng sông dài của các nền văn minh trên thế giới. Vừa rồi là một số địa danh du lịch nổi tiếng tại thành phố Đôn Hoàng, như một gợi ý nhỏ đến các bạn khắp nơi đang có ý định tìm hiểu và đến tham quan thành phố này. Còn rất nhiều địa danh du lịch khác nhau tại Trung Quốc đang chờ chúng ta khám phá. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch và khám phá Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố du lịch tiếp theo bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn bạn đã theo dõi và đón xem cũng như yêu thích và ủng hộ. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo nhé.